là bây giờ mà một ca sĩ mà thực sự là đi lên thực lực như thế nó rất là khó khăn không? Khó chứ. Còn cái yếu tố khác, chẳng hạn giống như là phải có ngoại hình thật là bắt mắt, hoặc là lung linh, mà làm sao để có ngoại hình thật là đẹp, phải đi phẫu thuật thẩm mỹ đúng không? Thì không biết là em có bao giờ nghĩ là cái chuyện đó nó nên không? Thực ra là vậy, em gặp Đức Phúc từ cái thời mà nó mập ú nu, rồi đến cái thời mà nó giảm cân, rồi còn chạy xe máy qua bên phòng thu anh Nguyễn Hải Phong nó chơi với mọi người bên đó. Em đã nói chuyện với Phúc vài lần, không nhiều, nhưng mà đủ để cho em cảm nhận là con bé này nó vô tư, nó không nghĩ ngợi gì nhiều. Nhưng mà em thấy thương nó, tại vì những cái xung quanh tác động vào nó thật sự rất là ác độc. Người xung quanh tác động có nghĩa là khán giả rồi Không, những cái thành phần tiêu cực thôi. có nghĩa là thực sự cậu bé không nghĩ đến cái chuyện là phải thay đổi hình ảnh ngoại hình, mà là bị những người khác thấy tội nó anh. Tại vì em cũng từng trải qua cái khoảng thời gian là trời mày xấu vậy sao mày làm ca sĩ được này kia. Bây giờ nói thật là em cũng không thấy là mình đẹp đâu, nhưng mà khi mà xuất hiện trước khán giả em thấy là mình chỉnh chu, mình sạch sẽ, mình ăn mặc gọn gàng. Thì Đức Phúc cũng chỉnh chu, cũng gọn gàng, mà anh thấy nó lên sân khấu nó cũng rất gọn gàng, nhưng mà tại sao? Thì dư luận ép Phúc quá, Phúc phải. Em có gặp Phúc sau này, em có nói, em có khuyên can gì không, hay là em có góp ý gì không? Không ai được phép bắt người khác phải sống như thế nào đó theo ý của mình. Anh thấy em phải vậy kia không? Tại vì em ủng hộ Phúc hoàn toàn. Ok. Đối với em á, nghệ sĩ á, có nên đập mặt đi làm lại? Tại vì anh thấy ở nước ngoài có rất là nhiều người họ không cần phải ngoại hình quá là tuyệt vời, họ vẫn có thể nổi tiếng được bằng tài năng. Thế đối với em, cái quan điểm của em là ở Việt Nam làm nghệ sĩ thì nên như thế nào? Em thì em thấy cái chuyện mà muốn cho bản thân của mình tốt hơn, đẹp hơn là nó không có lỗi gì hết trơn. Nhưng mà có nhiều người lợi dụng cái chuyện là đẹp lên thì họ có thêm nhiều show, họ kiếm được nhiều tiền hơn. Bây giờ hoa hậu nè, DJ nè, phải đẹp, thấy không? Ca sĩ cũng phải đẹp người ta mới lên, người ta mới lên. Còn bây giờ tự nhiên không được đẹp thì từ từ người ta cũng quên dần. Xong cái một vài năm sau sập đi làm lại. Thì em nói với anh rồi, cái chuyện mà để cho bản thân của mình tốt hơn và đẹp hơn đó là cái chuyện cá nhân của mỗi người. Và ai cũng muốn bản thân mình tốt hơn hết, nên cái chuyện nó không hề có lỗi gì. Ai muốn làm đúng không? Và sử dụng cái bản thân perfect của mình đó bằng cách nào thì đó là chuyện của mọi người thôi. Không ai được quyền phán xét ai hết. Em nghĩ mình đi sửa không? Anh đó hả? Anh cần sửa một thứ. Cái nết. Anh sửa giống Trương Thảo Nhi nha. Anh sửa giống Trương Thảo Nhi để hát 4 chữ lắm với em đúng không? Thế còn về phía bản thân em thì em thấy là sau vài năm như vậy chắc chắn là cũng có những cái khó khăn. Em nghĩ là phần lớn khó khăn là vì những lý do gì? Vì cái sự thật thà gần như là nó không có xảy ra đối với em, với những người mà ở bên cạnh em. Anh hiểu ý em không? Như là em gặp nhiều người giả dối quá. Nói thẳng vậy đi. Em đang muốn né cho nó đừng có ghê quá, nó đừng có làm xấu showbiz quá. Không, ở đâu có những người mà không thật thà mà. Làm sao em đối diện với điều đó? Em có bị trầm cảm hay là em có bị... Không. Mạnh mẽ lắm, em đòi đánh người ta luôn mà. Thôi em sẽ để dành cái chuyện này lại, để nếu mà lát nữa có trò gì đó thì mình sẽ bật mí sau. Anh rất là thích em hát cái bài Người Ta Nói nè. Ngồi hát đỡ buồn thì rất là dễ thương, rất là trong sáng. Nhưng mà em thích bài hát nào nhất trong tất cả những cái bài hát trong sự nghiệp của em? Bài 4 chữ lắm. Tại vì anh biết hả, cứ mỗi lần em diễn xong một show, ví dụ như show Phòng Trà mà đêm nhạc riêng của em á, thì em sẽ hát từ 12 đến 15 bài. Thì cái bài cuối cùng lúc nào cũng là bài 4 chữ lắm. Và chỉ cần teo là ở dưới mầm rồi là em chỉ cần đưa mic xuống là mọi người cùng hát với em. Vậy em có nghĩ là em sẽ làm gì đó thay đổi ngoại hình để được chú ý hơn không?
để được báo chí giật tích này nọ? Không. Không. Sau khi mà em đọc được về cái bài báo của Đức Phúc, em có đăng Facebook và hỏi thử mọi người là Nhân có nên đập đi làm lại không? Tại vì em thật sự em ngưỡng mộ. Rồi em nhìn cái clip đó em bị sốc luôn á anh. Em đang giỡn nữa thiệt. Tại vì vậy, cái khuyết điểm ở trên gương mặt em có 2 chỗ. Đó là cái chỗ này nè, nó hơi bị thấp. Và cái cằm em á, khi mà em cười ra dài quá thì nó sẽ bị méo sang bên đây. Em đang định đi chỉnh cái này cái kia lại chút xíu thôi. Và sau khi em đăng là Nhân có nên đập đi làm lại không? Cái kiểu mình thấy nó đẹp quá, mình cũng rần đúng không? Trời đất ơi, nói chung nó chửi em muốn sập mạng luôn. Mày định làm cái gì? Mày đập từ cái nhà lầu thành cái nhà lá. Không, anh nghĩ là đối với em thì không nên, thiệt sự. Dạ, em cũng có đi coi thầy rồi chứ không. Em đi coi thầy luôn hả? Dạ, tại vì em đeo kính cận năm em học lớp 5. Thì đeo lâu quá thì ở cái sống mũi ở đây nó không có phát triển được, thì nó bị thấp cái chỗ này. Cho nên thì là cái này có đụng. Không, em chưa làm gì hết. Dạ, là còn trinh luôn hả? Còn trinh nguyên luôn. Mà sẽ không làm gì hết đúng không? Em có làm gì ta? Em có làm một thứ trên mặt em, đó là mổ mắt. Không tính. Là không làm vậy đúng không? Không, em không làm gì hết. Hứa không? Hứa. Thề không? Thề. Thề nha, mày muốn mình làm là đừng có chọc mặt tôi nha. Thề. Ok, Trúc Nhân nói là Trúc Nhân sẽ không phẫu thuật thẩm mỹ. Thề. Tại vì em thấy tuy là mình không có đẹp lắm, nhưng mà từ trước đến giờ mọi người yêu thương mình là vì cái duyên, vì cái sản phẩm của mình và vì những bài hát của mình. Thì thôi, em để những cái đó nó chiếm lấy cuộc đời em. Yeah. Và cái chuyện mà mình không có nhan sắc mình sẽ chấp nhận. Trò này tên là trò thú thật. Trong tay của anh và em mỗi người đều có 2 sấp ha. Mỗi một sấp này là tượng trưng cho những câu nói thật về bản thân mình, hoặc là những câu nói xạo về bản thân mình. Nhiệm vụ của người đối diện là phải đoán được câu nào là thật, câu nào là xạo. Trong 60 giây. Người đối diện có quyền hỏi những câu hỏi bất kỳ trong 60 giây đó. Rồi. Đồng ý không? Đồng ý. Nếu đoán đúng thì thoát, nếu đoán sai thì người kia phải chọn cho người đó ly nước. Tiếp tục nữa, ép khổ quá. Tiếp tục đúng không? anh sẽ rút bất kỳ. Rồi. Đấy là rút cái dinh dưỡng. Tôi hay cho người ta mượn tiền. Gần đây nhất là em cho ai mượn tiền bao nhiêu? Em cho Ali Hoàng Dương mượn. Bao nhiêu tiền? 500.000. Để làm gì? Anh ơi, em hết tiền mặt rồi. Nhưng mà em cần tiền để trả tiền Uber. Nhưng mà cái món tiền nhiều nhất mà em cho người ta mượn là bao nhiêu? 1,2 tỷ. Trời đất ơi, người ta mượn với lý do gì? Ba má em chứ ai người ta gì. Nói chứ số tiền mà em từng cho người ta mượn nhiều nhất đó là 25 triệu. Đó là một chị bạn của em. Chị nói là tao muốn học đi spa, tao muốn đi học lấy mụn ra. Tại vì chị cũng học chung ngành với em, chị học chung ngành đồ họa với em. Nghe có vẻ thật thà đó. Nhưng mà tại vì anh biết sao không? Khi mà sinh viên đồ họa ra trường á, rất là khó kiếm việc làm. Anh nghĩ cái này là em nói thật. Anh sai rồi Dustin à. Trời ơi. Đừng hòng mà ai ăn của tôi một cắt nào nha. Không bao giờ, never ever luôn. Tiền thôi mà, là gì mà không, phải em ăn. không có cho anh, không cho dưới mọi hình thức. Một là cho luôn, còn hai là không cho mượn. Ví dụ mấy cái tiền nhỏ vài trăm ngàn này kêu ok mượn thôi cho mày luôn á. Nhưng mà còn mượn tiền em số tiền lớn không bao giờ em cho. Đó cũng là lý do em đã mất rất nhiều bạn, thậm chí là bạn thân chơi với em 5, 6, 7 năm ở dưới quê nhà của em ở dưới đó, lâu lâu nhắn tin trời ơi mừng quá, mở ra ê có tiền không cho tao mượn 5 triệu, có tiền cho tao mượn 10 triệu, xong rồi tao xây nhà, xong rồi tao trả góp cho mày hàng tháng vài triệu này. Nếu mà ba mẹ em mượn thì sao? Chị, bạn bè trong gia đình thì vẫn bình thường đúng không? Trong gia đình nhưng mà chỉ khuôn khổ trong gia đình ruột thịt của em thôi. Cái đó là em dâng tận tay luôn chứ không phải là cho mượn, em đưa luôn á. Chứ còn ở ngoài thì không bao giờ cho ai mượn tiền. Công nhận. Anh cũng vậy. Nhưng mà anh không nghĩ là ai giống anh, tại vì biết đâu đó người ta vẫn có thể không, là... anh không cần nói đâu, anh uống giùm em đi. Em dựa đi. Gớt anh không thể tin được. Ghê thiệt. Anh nghĩ chắc chắn là thiệt luôn, tại vì Ali Hoàng Dương nói sao?
Có mượn 500 ngàn Không, chưa bao giờ. Đây là nước đắng. Có một lần em đưa cho anh Quốc Thiên vài trăm ngàn để anh Quốc Thiên đi taxi về. Tại lúc đó hết tiền mặt rồi thì nghệ sĩ tụi em ra đường sợ đem theo nhiều tiền lắm, cái gì cũng cà thẻ. Mà hôm đó là ổng thiếu tiền mặt thôi, em đưa cho ổng thôi, lấy luôn đi. Thì mấy trăm ngàn đưa luôn. Để anh Cho em lựa. em được. Tôi hay tự nói chuyện và mở mắt khi ngủ. Trong gia đình anh có ai như vậy không? Anh có biết cái chuyện mà mở mắt khi ngủ người ta gọi tên là người có tướng số gì không? Như theo anh nghe biết là người ta nói là mấy người đó rất là khôn. Không. Đó là tướng người yểu mệnh. Ngủ mà không nhắm mắt thì gọi là yểu mệnh. Ở đâu ra? Người ta nói là mấy người đó rất khôn. Không, cái mà khôn mà thông minh ở đây là nó thuộc về cái trán của con người, nhưng mà trán anh cao, ok. Nói chung là anh khôn. Hói thì cũng một chút hói thôi chứ cũng không đến nỗi mà hói lọi. Cho nên nên là cũng được. Trán là trán dồn. Nhưng mà em nghĩ đối với anh thì cái chuyện đó có xảy ra. Em nghĩ là thật. Em nghĩ là thật. Em ra đúng. Oh wow. Sao vậy? Ủa thiệt hả? Thiệt hả? Do thần kinh anh yếu, anh hay ngủ, anh căng thẳng là anh ngủ, anh nói chuyện. Còn cái mắt anh mở á là tại vì không biết tại sao nó từ nhỏ giờ mắt ngủ không bao giờ khép kín được hết đó. Người bị yểu mệnh.